Xin chào, chắc hẳn bạn đã từng nghe đến thuyết đa trí tuệ của tiến sĩ Howard Gardner, một nhà tâm lý học nổi tiếng của Đại học Harvard. Ông chỉ ra 8 loại hình thông minh của con người. Còn trong cuốn sách Montessori, phương pháp giáo dục toàn diện cho trẻ 0 đến 6 tuổi, tác giả Itomika cho rằng bẩm sinh mỗi người từ khi sinh ra mang trong mình 9 loại hình thông minh tiềm ẩn. Sau khi lớn lên, một hoặc vài trí thông minh nổi trội vì chúng được mài giũa trong môi trường tốt. Và cha mẹ chính là những người quan trọng nhất trong việc tạo ra môi trường cho con trẻ được tự do làm điều mình thích. Vậy cha mẹ cần làm gì để phát huy tối đa tiềm năng của con? Bạn hãy theo dõi đến cuối video để có được những gợi ý cho mình nhé. Trước tiên, chúng ta cùng tìm hiểu qua về tác giả Itomika. Bà là giám đốc Học viện Trẻ Em Kagayaki, Nhật Bản, nhà sáng lập trường mẫu giáo Shining Baby School. Với 26 năm kinh nghiệm trong nghề nuôi dạy trẻ, từng dạy trên 15.000 trẻ em và tiếp xúc hơn 9.000 cặp phụ huynh, tác giả luôn trăn trở rằng khoa học công nghệ ngày càng phát triển mạnh, AI và máy móc dần thay thế cho sức người. Vậy những đứa trẻ sinh ra trong thời đại mới, chúng sẽ phải làm gì để thích nghi? Phần 1. Thời điểm nào là quan trọng nhất trong việc phát huy tiềm năng của trẻ? Các công trình nghiên cứu từ Viện Nghiên cứu Thành tựu Tiềm năng Con người của Hoa Kỳ đã chứng minh rằng giai đoạn trẻ tiếp thu nhanh nhất là 0 đến 6 tuổi. Đặc biệt, thời điểm 0 đến 3 tuổi là thời kỳ hoàng kim với khả năng ghi nhớ siêu việt và năng lực học hỏi phát huy mạnh mẽ nhất. Giai đoạn này, bố mẹ cần chú trọng vào giáo dục sớm và nuôi dưỡng niềm đam mê cho con. Điều này không phải để tạo ra các thần đồng mà là để con được thực sự phát huy các tố chất tiềm ẩn, có nền tảng vững chắc cả về sức khỏe, trí tuệ, nhân cách. Và cách đơn giản nhất để giúp trẻ đó là thông qua cách chơi. Năng lực của con người hình thành thông qua việc não bộ tiếp nhận các kích thích từ môi trường xung quanh. Trẻ em được vui chơi và trải nghiệm càng nhiều thì mạng lưới neuron trong não càng tạo ra nhiều sợi dây liên kết hơn. Khi trẻ được 1 tuổi, bạn sẽ nhận thấy con khóc chủ yếu chỉ vì muốn được chơi thêm thật nhiều nữa. Nếu một đứa trẻ đang khóc không rõ nguyên nhân mà bố mẹ đưa cho đồ chơi hoặc cho con ra ngoài đi dạo, chúng sẽ lập tức ngừng khóc và tập trung vào món đồ chơi hoặc hào hứng đi ra ngoài. Điều đó cho thấy con trẻ luôn muốn được đắm chìm vào việc vui chơi để nâng cao kỹ năng của mình. Phần 2. Bí kíp nuôi dưỡng 9 loại hình thông minh. Nếu bạn muốn con phát triển trí thông minh vận động, hãy cho con tập các bài rèn luyện sức mạnh cơ bắp như tăng thời gian đặt con nằm sấp, tập lật lẫy khi 3 tháng, tập đu xà lúc con được 4 tháng tuổi khi phản xạ cầm nắm bẩm sinh còn đang mạnh. Cho con tập trườn bò thật nhiều khi 7 tháng tuổi. Những em bé được tập vận động đúng giai đoạn và đủ thời gian sau này sẽ cứng cáp, nhanh nhẹn, hoạt bát hơn nhiều so với bạn bè đồng trang lứa. Nếu muốn con phát triển các giác quan, tức trí thông minh cảm giác, hãy cho trẻ tiếp xúc nhiều với nghệ thuật, màu sắc như đọc truyện tranh, đi thăm triển lãm mỹ thuật. Hãy cho con được nghe nhiều loại nhạc, đặc biệt là dòng nhạc cổ điển. Hãy cho con cảm nhận các mùi hương khác nhau của thức ăn, của không khí dịu mát khi vui chơi ngoài trời, để con được sờ chạm vào hoa cỏ đất cát ở ngoài thiên nhiên. Nếu muốn con phát triển năng lực ngôn ngữ, hãy nói chuyện với con nhiều hơn, nói ngắn gọn theo cách của người lớn, chứ không phải cách nói cưng nựng dễ thương. Hãy đọc sách truyện và cho con đi ra ngoài để kết nối các kiến thức đã đọc với thực tế. Nếu muốn con có tư duy logic toán học, hãy chơi với con trò đếm số, đếm giờ, ví dụ như nhặt những bông hoa rụng dưới hàng rào, xếp chúng thành hàng và đếm lần lượt. Mỗi khi đi ra ngoài chơi, hãy giao hẹn với con là mấy giờ mình sẽ về nhà. Nếu muốn nuôi dưỡng trí thông minh không gian, hãy cho trẻ chơi với các hình khối như bộ xếp hình Lego, tiếp xúc các bức tranh, các tác phẩm điêu khắc. Nếu bạn muốn con có trí thông minh âm nhạc, hãy mở nhạc thường xuyên và kết hợp lắc lư cơ thể với âm nhạc. Nếu bạn mong con có trí thông minh tương tác, giao tiếp,
Hãy tạo cơ hội cho con được tiếp xúc với nhiều người ở nhiều lứa tuổi khác nhau, như tham gia các hoạt động dã ngoại, tham quan thực tế, các lớp học năng khiếu hoặc câu lạc bộ. Nếu muốn con có trí thông minh thiên nhiên, bố mẹ hãy cùng con khám phá thật nhiều không gian tự nhiên bên ngoài, cho con được chạm xuống hồ nước, được ngắm những đám mây lững lờ, chạy dưới ánh nắng trong vắt và hít thở không khí trong lành bên tán cây. Khi con la cả một chút vì mải mê chơi đùa với thiên nhiên, bạn hãy đi chậm lại cùng con, thưởng thức giây phút thư giãn này. Nó sẽ là tiền đề cho bé có thêm sự nhạy cảm và giàu cảm xúc, giúp bé sau khi trưởng thành có tâm hồn rộng mở vững chãi. Nếu muốn con phát triển trí thông minh nội tâm, cha mẹ hãy đồng hành giúp con hiểu điểm mạnh và điểm yếu của bản thân để tìm được phương pháp phù hợp nhất, giúp con đạt được các mục tiêu và dần dần có thêm nhiều thành quả. Phần 3. Điều quan trọng nhất để nuôi dưỡng và duy trì các trí thông minh. Đó là trẻ được trải nghiệm nhiều trong trạng thái tập trung sâu, một sự tập trung cao độ khi bắt đầu chơi hoặc làm một việc gì đó. Trạng thái này được đặt tên là trạng thái dòng chảy, flow state, bởi nhà tâm lý học người Mỹ gốc Hungary, Mihaly. Nó có lợi ích tuyệt vời cho cả người lớn và trẻ em, vì lúc ở trong trạng thái dòng chảy, con người được chìm đắm hoàn toàn vào công việc mình đang làm. Khi tập trung đạt cao độ, bạn sẽ cảm thấy cực kỳ sung sướng, sảng khoái. Ở người lớn, để đạt được trạng thái này sẽ cần rèn luyện nhiều. Còn ở trẻ con, trạng thái dòng chảy khá phổ biến trong giai đoạn nhạy cảm từ 0 đến 6 tuổi. Cha mẹ có thể bắt gặp hình ảnh con say sưa với món đồ chơi, đến nỗi chúng không còn nghe thấy điều gì ở xung quanh nữa. Cha mẹ có gọi con cũng không phản ứng lại. Để giúp trẻ dễ dàng đi vào trạng thái dòng chảy, cha mẹ hãy tạo điều kiện cho con thường xuyên được làm những điều sau. Thứ nhất, được chơi thứ mà con yêu thích. Trước tiên, bé cần được tiếp xúc với nhiều món đồ chơi để có thể chọn được món mà mình hứng thú. Nó có thể là bất kỳ đồ vật nào trong nhà mà có thể mở nắp ra, lăn tròn hoặc phát ra âm thanh vui tai, là đồ vật mà con nhìn thấy bố mẹ thường dùng. Nhưng trẻ tiếp thu rất nhanh nên sẽ nhanh chán, và lúc này mẹ hãy tìm cho con một món đồ chơi vừa đủ khó, lại thú vị và phù hợp với độ tuổi của con. Thứ hai, khi con đi vào trạng thái dòng chảy, bạn đừng gọi hay xen ngang đột ngột. Hãy cho con thời gian suy nghĩ, tưởng tượng mà không bị phân tâm. Thứ ba, khi con đã hoàn thành việc của mình và cảm thấy thật hạnh phúc, thỏa mãn, con sẽ mỉm cười mãn nguyện. Lúc này bé sẽ bắt đầu để ý xung quanh, và đây là thời điểm cha mẹ có thể bắt chuyện với con. Thứ tư, hãy cho con được trải nghiệm lặp lại nhiều lần quá trình tập trung rồi đến cảm giác hài lòng, mãn nguyện. Con sẽ ngày càng tự tin và dễ dàng có sự tập trung sâu khi lớn lên. Mặc dù cuốn sách vẫn còn nhược điểm như nội dung hơi trùng lặp, một số thông tin chưa có nghiên cứu khoa học cụ thể mà chủ yếu dựa trên quan điểm kinh nghiệm của tác giả, nhưng bản thân mình đánh giá cuốn sách Montessori, phương pháp giáo dục toàn diện cho trẻ 0 đến 6 tuổi là một cuốn sách cha mẹ nên đọc trong quá trình nuôi dạy con. Không chỉ mang đến cho bạn những lời khuyên về cách nuôi dưỡng, phát huy tiềm năng của con, mà còn khiến bố mẹ tự tin, bình tĩnh hơn khi trải qua các giai đoạn lớn lên cùng con. Bạn sẽ không cảm thấy tức giận khi con nghịch ngợm phá phách đồ đạc trong nhà, vì bạn hiểu rằng nghịch là dấu hiệu con đang rèn luyện kỹ năng để trưởng thành. Thay vì quát tháo cấm cản con, thì cha mẹ hãy giúp con rèn luyện kỹ năng đó theo một cách khác. Ví dụ, khi con ném đồ liên tục là lúc con muốn tập kỹ năng cầm ném thành thạo. Bạn có thể đổi cho con đồ dùng khác an toàn hơn để con được tập ném. Ngoài ra, tác giả còn gợi ý hướng dẫn thêm nhiều trò chơi, hoạt động phù hợp cho từng độ tuổi của bé, giúp con rèn luyện các trí thông minh. Hy vọng các bạn sẽ có thời gian vui vẻ, háo hức khi đọc sách để đồng hành phát triển cùng con thật hiệu quả nhé.